Giờ chiếc Việt Nam bánh chạy kéo chiếc 70 lên giùm nha các bạn. Cái này dợm nó kéo hoài không lên các bạn ơi. Giờ chiếc Việt Nam kéo chiếc 70 lên giùm nha các bạn. Kéo như vậy luôn các bạn. Rồi giờ bắt đầu bị lên nha các bạn. Này nặng lắm các bạn ơi. Tại Việt Nam nặng xét cái nào mà kéo không phía. Mấy kéo bệnh công ty nói lên cho lên. Về nói về thêm nghe các bạn. Nói Việt Nam dính rồi nha. Có ben các bạn ơi. Muốn lên này các bạn ơi. Thâu dây vô đi. Thâu dây vô. Thâu dây vô. Bỏ cộng đi thâu vô. Cậu cộng dây vô giữa con. Chiếc Việt Nam này sửa là bên kia kéo ngay cho nó dễ lên các bạn, cho nó, cái thế kéo nó mạnh hơn nha các bạn. Ngay bên đây kéo gịch hơi xéo gịch không có thế. Giờ sửa vào đó chắc ngay chắc lên các bạn. Có mấy kéo lúng luôn. Ủa đầu kéo lên nha các bạn, nhấc lên các bạn ơi. Kéo gì mà không lên nữa. Wow.
gì trơn. Giờ vô giữa. Cái mâm hứng nó bằng mặt ruộng luôn các bạn ơi. Giờ mấy anh em móc thịt lên trước cao ớt nha các bạn. Cản lên trước quá trời luôn trước luôn. Mấy anh em bên Chí Việt Nam đỡ cho mấy anh bên đây dắt lúa lên nha các bạn. Trong cái nghề này cực khổ lắm các bạn ơi. Rồi nãy giờ bên mấy anh 70 móc rồi, giờ chuẩn bị xích vô cái lên nha các bạn. Rồi giờ kéo lên nha các bạn. Quá khứ luôn các bạn ơi. Ôi dịch thế rồi đó. Nhóm lên đây các bạn ơi. Lên không nổi các bạn ơi. Quá nặng rồi. Giờ mấy anh em móc bớt các bạn. Quá trời đủ cục lượng hơn trước rồi. Cái Việt Nam bây giờ
chạy cho nó nhả xình các bạn. Nhóm lên đó các bạn ơi. Lên rồi các bạn ơi.